những cái con lợn đất này xuất phát từ ngay phòng làm việc của tôi, và sau đó là nhân rộng ra nhiều con lợn khác ở các phòng ban trong công ty và rồi đến bạn bè. Sau định kỳ khoảng 3 đến 6 tháng thì chúng tôi sẽ mang những con lợn đấy vào khoa nhi của bệnh viện ca cơ sở Tân Triều để đập cho các con. Đây là những cái chiếc khăn. Xuất phát đầu tiên là vài trăm cái khăn, cho đến bây giờ là tính đến vài vạn khăn đến cho các con thuộc vùng Tây Bắc, Đông Bắc và những vùng khó khăn mà phải chịu những cái rét mà khắc nghiệt nhất. Khi mà nghĩ đến hai chữ gia đình chính là lúc mà nhìn thấy chồng đổ húi ở trong bếp nấu cơm cho cả hai mẹ con, là lúc mà anh dắt tay hai đứa con vào lớp học, hay là những lúc chỉ đơn giản là một cái ôm của con thôi, nó là tất cả đối với mình. Đây là những cái sẽ gắn liền với mình rất là lâu. Chưa bao giờ mình nghĩ là mình sẽ phải đồng hành cùng nó, nhưng bây giờ thì nó có thể theo mình 5 năm, 10 năm, lâu hơn như thế nữa. Và cái đấy bây giờ gọi là bạn đồng hành. Cuộc sống thì ai cũng có những chỗ để cất giấu cả những niềm vui, những nỗi buồn. Bản thân mình thì mỗi ngày là mỗi lần mình kéo những cái ngăn tủ đấy ra, nhặt những niềm vui dù rất là nhỏ bé để tạo nên một cái động lực để cố gắng bước tiếp. Mình không thể gục ngã với bất cứ thử thách và khó khăn gì. Mình đều sẽ phải đứng dậy và đều sẽ phải bước bằng đôi chân của mình. Ngày 18 tháng 7 năm 2014 là một ngày cực kỳ định mệnh khi cầm trên tay cái kết quả xét nghiệm chuẩn đoán là mình bị ung thư biểu mô tuyến vú. Mình đã nối tiếp rất nhiều thứ và đã dán như rất nhiều thứ: đau đớn, suy sụp, mất phương hướng và cảm giác là ngày mai mình sẽ không còn ở cạnh con, và bố mẹ mình có thể mất mình bất cứ lúc nào. Ngày 25 tháng 8 năm 2014 là ngày bước vào đợt hóa trị đầu tiên, và sau ngày hóa chất đấy là ngày hai mẹ con cùng ra hiệu cạo đầu. Mình không muốn con nhìn thấy cảnh từng mảng tóc mẹ rơi xuống, mà mình muốn con nhìn thấy cảnh mẹ tự cắt tóc, và tóc của mẹ bây giờ là tóc ngắn như thế, để khi con nhìn thấy da đầu mình còn không còn chân tóc, nó sẽ không hoảng sợ với mình. Ngày tháng 5, bọn trẻ con trên núi vẫn đang chờ mình, chờ những chiếc khăn. Sáng ra viện, tối về nhà. Điều mà mình cảm thấy vui rằng là ở nhà đang chật kín tình nguyện viên, nên khi mình về mình gần như không muốn nằm nghỉ và muốn cùng làm với mọi người. Cái đấy là mình có động lực hơn để tiếp tục với cái bình hóa chất mà mình đang cắm ở trên tay. Viết những cái trang nhật ký này sau này mình sẽ dành cho con. Lúc đấy mà ví dụ như mình không còn ở bên nó nữa, nó sẽ đọc được cái cuộc sống của mẹ là một cuộc sống cực kỳ lạc quan và rất nhiều niềm vui, và có rất nhiều sự yêu thương và chia sẻ trong đấy, chứ không phải là sự buồn hay là cái đau hay là những cái mà hành hạ mẹ nó trong một cái khoảng thời gian dài. Và quan trọng nữa là mình sẽ để nó hiểu được rằng là lúc nào mình cũng ở cạnh nó, dù kể cả khi nó lật những trang nhật ký của mình mà nó không nhìn thấy mình hiện hữu, thì mình cũng sẽ là một cái thứ vô hình bên cạnh nó, chứ không phải là mình muốn rời xa nó để đến một thế giới khác.
Xin chào chị Vũ Thị Huyền, mình là Thùy Dương, là người đồng sáng lập ra Bloom Spa. Ngày hôm nay mình biết đến Huyền qua chương trình Hôm nay ai đến. Sau khi biết được câu chuyện của chị Huyền thì mình cảm thấy rất là khâm phục trước cái sự quyết tâm cũng như là sự mạnh mẽ trong con người của một người phụ nữ. Mình muốn được thay mặt cho Bloom Spa được gửi tới chị Huyền một món quà là một thẻ tài khoản trị giá 50 triệu để chị Huyền có cơ hội được đến spa để chăm sóc sắc đẹp, chăm sóc cho bản thân, có thêm nhiều thời gian dành cho bản thân mình, để chị có thêm tự tin đối với bản thân, để có thể giúp đỡ được cho những người xung quanh mình cũng như cho xã hội. Đối với thẻ tài khoản này thì chị Huyền có thể đến với Bloom Spa và trải nghiệm tất cả những dịch vụ ở tại spa, ví dụ như dịch vụ chăm sóc da, dịch vụ trẻ hóa da cũng như là một số dịch vụ thanh lọc, thải độc và bảo dưỡng cơ thể. Qua đây mình muốn nhắn nhủ đến chị Huyền cũng như những người phụ nữ là cần biết yêu thương và chăm sóc đến bản thân mình, bởi vì khi yêu thương và chăm sóc bản thân mình thì không chỉ mang lại hạnh phúc cho bản thân mà họ còn mang lại hạnh phúc cho những người xung quanh. Chúc chị Huyền có một thời gian thư giãn thật là thoải mái ở tại Bloom Spa. Những món quà mà mình hướng dẫn các em ấy làm và sau đó là được các em ấy tặng lại chính cái sản phẩm đầu tay. Khi ngồi đây ấy, nhớ lại tất cả cái khoảng thời gian mà cứ cuối tuần tay xách nhanh mang tất cả các nguyên liệu mà mình có đến một cái trung tâm, ở đấy tất cả các em đều là người khuyết tật và rất nhiều sản phẩm đã xuất ra từ đôi tay đấy. Đây là những sản phẩm đầu tay mà các em gửi lại mình sau khi mà mình hướng dẫn các em ấy làm. Có một cái lá thư của một nhóm em, các em ấy gửi lại mình một phần rất là nhỏ của cái phần lợi nhuận mà các em ấy thu được, và muốn mình gửi cái số tiền này rất là nhỏ này tới cái quỹ mà mua nguyên liệu để ủng hộ tất cả các em khuyết tật khác, và mình đã dùng đúng bằng chính số tiền này của mình để mình gửi lại cái quỹ đó. Còn những đồng tiền này em gửi mình vẫn giữ cũng được hơn 1 năm rồi. Không biết là hiện tại thì cuộc sống của các em có còn nhớ đến những cái sản phẩm handmade mà mình hướng dẫn không? Nhưng mà ít nhất thì mình cũng muốn gửi lời cảm ơn tới các em đã cho chị rất nhiều động lực. Nhìn các em cố gắng với cái hoàn cảnh trớ trêu của mình mà chị thấy là những cái chị vấp phải bây giờ nó quá là tầm thường. Một cái bức thư của một cô bé đồng hành cùng mình trong các chương trình thiện nguyện. Em mong một ngày gần em và chị cùng các anh chị em sẽ lại khoác bên mình màu áo xanh để cùng nhau làm những việc, cùng nhau học tập và cố gắng và cùng nhau sống. Với mình nó là một lời hẹn và mình nghĩ là mình sẽ sống tốt để làm được điều đấy. Còn rất nhiều những món quà khác nữa mà thực sự là để kể ra thì rất là nhiều và rất là dài, và nó là những cái tài sản mà vô giá với bản thân. Tất cả những cái món quà này mà mình nhận được nó là một cái thứ tình cảm con người giữa con người mà không phải ai cũng may mắn được nhận, và mình cảm thấy mình là một người cực kỳ may mắn khi nhận những món quà vô giá đấy.